Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với tập tiếp theo của series God of War cùng Maximon Channel. Trải qua gần nửa cuộc đời chỉ với chiến đấu, máu đổ và hận thù, nay anh chọc Kratos của chúng ta quyết định sẽ bắt đầu lại cuộc đời mới tại một vùng đất mới, nơi mà không ai biết đến quá khứ của anh. Nhưng liệu cây muốn lặng mà gió có chịu ngừng? Chúng ta hãy tiếp tục theo dõi câu chuyện nhé. Nhiều năm trôi qua sau khi Olympus bị phá hủy, Kratos sống một cuộc sống tạm bạc trong một khu rừng hẻo lánh ở Na Uy, vương quốc của các vị thần Bắc Âu. Có vẻ như sự hỗn loạn do Kratos gây ra chỉ phá hủy Hy Lạp thay vì toàn bộ thế giới, và các vương quốc thần thoại khác nhau thì có vùng lãnh thổ tách biệt nhau. Và anh chọc đã gặp được Faye, người vợ thứ hai trong đời mình, trong khi đang cố lấy cây rìu Leviathan trong một khu rừng gần đó. Họ sớm có với nhau một đứa con trai tên là Atreus, mặc dù ban đầu Faye muốn đặt tên cho nó là Loki. Vậy là anh chọc lại một lần nữa được làm một người chồng, một người cha như anh hằng mơ ước. Cậu bé Atreus được nuôi dưỡng chủ yếu bởi Faye. Cô đã dạy cho nó cách săn bắn, cách đọc các cổ ngữ Bắc Âu, các thần thoại của các vùng đất trong cũ giới này và rất nhiều thứ khác. Theo mong muốn của Faye, Kratos không bao giờ bắt Atreus đi săn vì cậu bé liên tục bị ốm. Thỉnh thoảng, Faye cũng kể về các vị thần Aesir, những vị thần sống ở Asgard, và Kratos rất thích lắng nghe những câu chuyện của cô. Khi Atreus còn rất nhỏ, Kratos ít khi ở nhà với thằng bé. Anh thường ra ngoài để săn bắn và nỗ lực tập luyện cách kiểm soát bản thân, vì anh không muốn mình sẽ lặp lại những lỗi lầm trong quá khứ nữa. Vì anh yêu quý những gì anh đang có hiện giờ, anh không muốn cuộc sống thứ hai này lại bị hủy hoại bởi chính tay mình. Kratos thường sẽ tự thách thức mình bằng cách mạo hiểm vào rừng để tìm kiếm kẻ thù, trong khi Faye thì nghĩ Kratos chỉ đang tự tìm lấy rắc rối cho mình. Cô cũng có căn cứ cho suy nghĩ đó, vì phương pháp mà Kratos dùng để kiểm soát cơn thịnh nộ đó là không chiến đấu, mà chỉ phòng thủ và làm chệch hướng các đòn tấn công cho đến khi kẻ thù của anh ta mệt mỏi. Dĩ nhiên là anh đã thất bại nhiều lần, cho đến một lần nọ anh gặp phải những con sói, và đã lần đầu tiên thành công trong việc chống lại chúng. Tuy nhiên, sau đó lũ Troll, những tên khổng lồ hoang dã cát máu xuất hiện và đẩy Kratos rơi vào tình trạng mất kiểm soát. Kết quả hiển nhiên là lũ Troll đã bị tiêu diệt một cách dễ dàng, nhưng điều này khiến Kratos tức giận bản thân mình vô cùng, và anh kiên trì với việc tự rèn luyện này đến nỗi con trai anh không có tí kỷ niệm gì với cha mình, ngoại trừ vẻ ngoài bặm trợn cùng thái độ lạnh lùng của cha nó. Cuộc sống cứ ngỡ sẽ mãi mãi yên bình như vậy thì vài năm sau, Faye qua đời vì một lý do không rõ, để lại cho hai cha con một sự trống trải vô cùng tận. Trước khi chết, cô có nói nguyện vọng của mình với Kratos là muốn anh đưa cho cốt hỏa táng của cô lên đỉnh núi cao nhất trong cựu giới và rải tại đó. Cô cũng mong rằng Kratos sẽ thay thế mình trong việc nuôi dạy con trai, mặc dù anh không nghĩ rằng mình sẽ làm được điều đó khi mà không còn cô bên cạnh. Trước khi cuộc hành trình để thực hiện nguyện vọng của Faye bắt đầu, Kratos theo ý muốn của cô đã đi tìm và đốn những cái cây được đánh dấu bằng dấu tay màu vàng của Faye nằm trong khu rừng xung quanh nhà họ. Lúc này, Kratos không hề biết chúng chính là kết giới mà Faye đã tạo ra để che chở cả gia đình khỏi sự uy hiếp từ kẻ địch ở thế giới bên ngoài. Nhìn dấu tay vàng in trên thân cây, Kratos giờ đây hoàn toàn một mình, mới dám để nỗi đau, nỗi buồn được bộc lộ ra. Gương mặt anh giờ đây đã có nhiều nếp nhăn hơn, có nét thăng trầm hơn và u buồn hơn rất nhiều. Chúng ta chưa bao giờ thấy anh chọc khóc. Là một chiến thần, anh không cho phép mình được khóc. Anh luôn biến đau thương thành thù hận để mà tiếp tục bước đi. Nhưng nỗi buồn mà anh thể hiện lúc này có lẽ còn hơn cả khi Deimos chết đi. Anh nhìn cái cây như từ biệt vợ mình lần cuối, trước khi vung rìu đốn hạ nó, rồi đem về nhà để làm chàng hỏa thiêu cho Faye. Cũng kiên cường như cha mình, cậu bé Atreus cũng không hề khóc khi người mẹ mà nó thương yêu nhất đã ra đi.
Nhưng dù nó nén nhịn, thì nỗi đau với mất mát này là không thể che giấu qua từng lời niệm cầu cho mẹ yên nghỉ của thằng bé. Nhìn con lửa bốc lên từ giàn thiêu, Kratos biết giờ là lúc mình phải chuẩn bị cho cuộc hành trình. Và chuyến đi này là để Atreus có cơ hội dấn thân vào những vùng đất nguy hiểm bên ngoài kia. Một nơi mà cả anh và nó chưa bao giờ khám phá. Thứ duy nhất còn lại từ mẹ là con dao găm của bà và cây cung mà bà làm cho nó. Và không biết cho hai cha con ít ở bên nhau hay sao, mà Kratos thường hay gọi thằng cu là Boy, this way, boy. Slow down, boy. We do what we chứ không gọi please, bằng boy. tên. Anh chọc muốn chắc chắn rằng con trai mình đã sẵn sàng cho cuộc phiêu lưu. For my mark. Anh thử thách Atreus bằng việc bắt nó săn một con nai. Do not think of it as an animal. It is simply a target. Clear your mind. Mặc dù đã phạm phải một vài lỗi, nhập bôi đã có thể chứng minh được khả năng của mình khi hạ gục được con nai. Good. Your knife. Nhưng nó lại không thể xuống tay kết liễu con vật tội nghiệp. Finish what you started. Thằng bé vẫn còn quá nhỏ cho những việc như thế này. Kratos nghĩ như vậy. I can't. I... Ngay sau đó, hai cha con liền bị tấn công bởi một con trâu hung hãn. We're gonna fight that? We have no choice. Dĩ nhiên là con trâu đó không là gì so với anh chọc. Nhưng Atreus lại lộ ra bản tính hung hăng, kế thừa từ cha của mình, bằng cách tiếp tục đâm cái xác của con trâu. Và cứ mỗi khi nó trở nên tức giận, thì căn bệnh của nó lại tái phát. Look at me. Look at Nhìn me, vào boy. Atreus, Boy, Kratos thấy hình ảnh của chính mình khi xưa. Anh rất sợ thằng bé sẽ đi vào vết xe đổ ấy. Và bởi vì anh là một chiến thần cục súc khô khan, nên anh không biết nói những lời nhẹ nhàng yêu thương như mẹ của thằng bé. Dù anh mong muốn bảo vệ an toàn cho con trai, nhưng anh lại không biết cách để thể hiện. Kratos chỉ có thể nói với nó rằng thằng cu chưa đủ sẵn sàng cho chuyến đi này, Killed myself. nên anh sẽ đi một mình, mặc kệ cho thằng nhóc này nỉ. we are going home. I haven't been sick in a long time. I can do this. You are not ready. Nhưng rồi, một kẻ lạ mặt đột nhiên xuất hiện gõ cửa nhà anh. Từ trước tới nay trong khu rừng này, chưa từng có ai khác ngoài gia đình anh sinh sống, khiến anh bất giác cảm thấy lo sợ. Không phải anh sợ cái đang gõ cửa kia, Boy, mà anh đang lo cho an nguy của Atreus. But you told me never to Vì đối với anh, nó vẫn là một đứa trẻ chưa sẵn sàng để đối đầu với bất cứ nguy hiểm nào. no, no. Get in. Dặn thằng bé trốn dưới hầm, còn mình thì mở cửa. Just tell me what I want to know. No need for this to get bloody. Đối mặt với anh là một thanh niên ốm đói, râu ria xồm xồm, cùng tha thu đầy người. Gã này không nói rõ ràng mục đích khi hắn gõ cửa nhà anh là làm gì, mà chỉ không ngừng khiêu khích Kratos.
đã nói Kratos có vẻ nhỏ bé hơn so với lời đồn. Tên lóc chóc này là Bandu, là vị thần của ánh sáng, con trai của Odin và là em cùng cha khác mẹ với thần sấm Thor. Nhưng mãi về cuối hành trình thì Kratos mới biết được hắn là ai. Và có lẽ quá trình luyện tập khả năng kiềm chế của anh khá hiệu quả, vì nếu là anh chọc trước kia thì tên Bandu này mất xác rồi. Mức độ khiêu khích của Bandu ngày càng tăng, cho đến khi hắn ta chế nhạo quá khứ của anh, điều mà Kratos đã không lường trước được. Rồi cuộc trò chuyện đã biến thành cuộc chiến dữ dội, nhưng tên chọc lại không ngờ rằng kẻ lạ mặt này mạnh hơn mình nghĩ. Là do anh đã trở nên già yếu và chậm chạp, hay là vì gã này thật sự quá mạnh? Leaving so soon? When Odin sent me here, I just needed answers, but you had to act all proud. Throw whatever you have at me. I'll keep coming. That old body will give out. But before I end this, I want you to know one thing. I can't feel any of this. Còn tên Bandu này có vẻ không biết đâu, mà còn rất tận hưởng trận chiến. Hắn đánh anh chọc già bầm dập, không hề nể nang gì cái thân già của anh. Nhưng cuối cùng thì anh chọc cũng là người chiến thắng, khi mà anh bẻ cổ Bandu rồi thả xác hắn xuống vực sau cuộc chiến mệt mỏi. Sau đó Kratos mới biết được do mình đã chặt cái cây có dấu tay khiến kết giới bảo vệ bị phá vỡ, nên những mối nguy hiểm từ bên ngoài như gã Bandu mới có thể tìm đến nhà anh. Nhưng tại sao Faye lại muốn anh làm như vậy? Dù thế nào đi nữa thì nơi đây cũng không còn an toàn, nên Kratos buộc phải mang Atreus đi cùng mình. Còn thằng nhóc thì dĩ nhiên rất háo hức, vì là cả hai đã bắt đầu cuộc hành trình. Nhưng đây không còn là hành trình của một chiến thần khát máu nữa, mà chỉ là chuyến đi của một anh chọc già cô độc cùng con của mình mà thôi. The mountain. It's gonna be a long trip. Yes. Chồng chuyến đi đến ngọn núi cao nhất, hai cha con bị một đám cướp phục kích. Hellwalkers? They're untouched. Look.
Someone start the fires! Sigmund, your knives! So many days without meat. Meat? Wait, us? Behind me. What if they change like the others? We'll have to keep them alive. Strip off their meat. Little at a time. This fight is mine alone. Cuộc chiến chẳng có gì khó khăn cho anh chồng. Nhưng một tên đã lẻn ra sâu mà bắt Atreus để uy hiếp anh. Cố gắng thoát ra vì không muốn cha xem mình là gánh nặng. Thằng bé đã vô tình cắt cổ tên cướp. Và rồi bàng hoàng trước hành động của mình. Nó đã giết một con người. Mới sáng nay thôi, việc tự tay kết liễu con nai đã là quá sức đối với nó. Mà giờ đây, nó đã giết một con người thực sự. Kratos hiểu cảm giác của thằng bé, nhưng anh không biết phải nói gì. Close your heart to it. Họ tiếp tục lên đường, đối mặt với lũ xác sống và rồi gặp được một người lùn da xanh tên là Brock. Gã xanh lè thô lỗ này nói rằng hắn và anh trai mình là hai người đã rèn ngay cái rìu Leviathan mà Kratos đang sở hữu. Và Brock đề nghị Kratos để ông giúp anh cải tiến cây rìu, cũng như các vũ khí, áo giáp và thiết bị khác mà hai người mang theo. Tạm biệt Brock, Atreus tìm thấy dấu vết của một con lợn lòi và quyết định chứng minh bản thân mình không phải là gánh nặng. Nó xin cha cho nó được đi săn lại một lần nữa. Lần này nó đã vững vàng hơn, nhắm chuẩn xác vào con heo và khiến nó bỏ chạy. Nhóc Bo liền đuổi theo. Do not lose it. Và khi họ tìm thấy con lợn rừng bị thương nặng đang thoi thóp, Belong to anyone. thì có một người phụ nữ bí ẩn đang chăm sóc nó. The boy was following my command. Người phụ nữ đó tự xưng là phù thủy của khu rừng. Trách hai cha con sao lại săn bắt nếu không phải vì nhu cầu sinh tồn, và nhờ họ giúp cô cứu nó. Target practice. Emily! Look! It's all right. Cô đưa họ trở về nhà của mình nằm phía dưới một con rùa khổng lồ và chữa lành cho con lợn rừng tên là Hildisvini. Place him on the stave there. Keep him still. Trong khi Atreus đang đi thu thập nguyên liệu làm thuốc, cô đã bí mật nói với Kratos What else? rằng cô biết anh là thần, một vị thần từ một vùng đất khác, và con trai anh thì không hề hay biết gì về bản chất thực sự của người cha cũng như của chính cậu. Và cô cảnh báo anh chọc về mức độ nguy hiểm mà hai cha con đang đối mặt, bởi vì các vị thần Aesir không thích có khách viếng thăm. The gods of these realms don't take kindly to outsiders, trust me. So he's gonna live? Yes. Then we are leaving. Wait. Not without thanks. Ngay sau khi chữa cho con heo, nữ phù thủy đã yểm lên hai cha con một tấm bùa giúp họ che giấu sự hiện diện của các thần Aesir. Those who might make your journey difficult. Luina. Luina. Rồi mở một cánh cổng đưa họ ra khỏi khu rừng và chúc họ may mắn. There's a shortcut below the house that leads safely out of these woods. Follow this path down, then head towards daylight. Khi họ đi đến hồ Nai, nhóc Boy tìm thấy một dòng cổ ngữ viết rằng: hy sinh vũ khí của ngươi vào giữa hồ nước.
một lần nữa đánh thức cái nồi của thế giới. Sacrifice your arms to the center of the water. Awaken again the cradle of the world. Kratos quyết định ném cái rìu Leviathan của mình xuống hồ như lời chỉ dẫn. Ban đầu không hề có gì xảy ra, Did not return. nhưng sau đó mặt hồ đã xuất hiện những đợt chấn động tạo ra sóng lớn. What is this? Lúc đó hai người đã gặp được dòng nghịch, mãng xà vương, World serpent. hay còn có tên là World Serpent. Stay calm, boy. I am! This is great! Speaks? Yeah! Mom said he's friendly! What does it say? I don't know! Con đại xà có vẻ nhận ra Atreus và cố nói gì đó với cậu bé, nhưng nó không hiểu, nên con rắn đi ngủ tiếp. That was amazing! Wait! There's the shipwreck way over Hai cha there! con nhận ra rằng sự thức tỉnh của nó And there's đã a làm statue giảm of mực Thor. nước trong hồ, Except I can làm see a lộ lot ra more bức of tượng khổng lồ của Thor Water drop. và một con đền khổng lồ có tên là đền thờ của Tyr. them. Oh, that must be why the beach wasn't there before. See? I don't know. It looked pretty big to me. How long do you think this has been here? A very long time. Is this the way to the Tiến vào mountain? khám phá ngôi đền, It would hai cha con seem gặp lại lão Brock. If it isn't the Hiện lão đã mở một cửa hàng tại đây. If I got something for you too. Brock? But how did you... None of your fucking business. Now get in here. I got something for you. And don't go making pig eyes at my spot. I saw it first. Okay. What do you... Whoa. Sure is foggy here. Tiếp tục khám phá sâu hơn, họ gặp được Sindri, anh trai của Brock và là đồng sở hữu của cửa hàng, dù rằng hai anh em họ đã từ mặt nhau từ lâu do bất đồng quan điểm. Sindri là một nhà sáng chế thiên tài, trong khi Brock là đại sư về mảng rèn my đúc, concern alone. và gã Sindri này có vẻ lịch thiệp hơn người anh em xanh lè của hắn, đồng thời cũng khá thích nhóc Atreus. Sindri tò mò, không biết vì sao Kratos lại sở hữu cây rìu Leviathan, trong khi nó được tạo ra dành riêng cho Faye. Atreus giải thích, việc người mẹ quá cố của mình đã để lại cây rìu đó cho cha, khiến Sindri cảm thấy tiếc thương bà. Anh nói rằng bà là một chiến binh quả cảm, chiến đấu để bảo vệ kẻ yếu. Cây rìu Leviathan là do Faye nhờ hai anh em làm để có thể đối phó với Mjolnir, cây búa sấm sét của Thor, một tuyệt tác khác của hai anh em. Thor sau khi có cây búa đã tiến hành cuộc diệt chủng tộc khổng lồ bằng giá Jotnar, nên hai anh em họ luôn cảm thấy hối hận khi đã tạo ra nó. Vì vậy, Sindri quyết định giúp hai cha con cải tiến cho áo giáp và vũ khí của họ, như Brock đã làm. Do not undo his work. Once I mine it, I'll need a way to bring it all down. And you know how to fix it? Not even a little. I can't tell. Are we Sau getting đó, closer to họ the tiếp tục mountain? đi đến gần đỉnh núi hơn. Kẻ thù cũng ngày một nguy hiểm hơn, nhưng chỉ khiến Atreus thêm thán phục khả năng chiến đấu của cha Do mình. you think for this last leg Nó of không the hề biết mountain gì that về quá khứ của ông, maybe I can carry her? nhưng nó nghĩ chắc chắn ông là một chiến binh rất tài giỏi. Why? Còn Kratos More to me than thì you thấy know. được sự dũng cảm I và just kỹ năng met của thằng nhóc tiến bộ rất spend nhanh. more time with her. Vì giờ nó đã có thể hỗ trợ anh khá tốt. It would serve you to stop talking.
Stay back, boy. What is that? We must find another way up. Hành trình của Kratos và Atreus phải tạm dừng khi trên đường đi có một lớp hắc khí chặn lối họ. Nữ phù thủy bất ngờ xuất hiện trước mặt hai người một lần nữa. Cô giải thích rằng đám hắc khí này là phản ứng của Odin dùng để ngăn chặn kẻ xâm nhập. Và cách duy nhất để thanh tẩy nó là sử dụng ánh sáng đến từ Alfheim. But that road is long. What does this goal mean to you? It's everything. Follow me. So did the Rồi cô giants đưa build họ houses trở lại to đền protect thờ Thi. Cô nói rằng ngôi đền này được xây dựng bằng sự hợp tác giữa tất cả chủng tộc, cũng là thành quả duy nhất của sự đoàn kết. Vì thần tộc Aesir sau đó đi gây chiến cấp cũ giới. Cô yêu cầu anh chọc khởi động cơ quan để xoay ngôi đền. Và cô đưa họ đến một căn phòng gọi là phòng dịch chuyển, nơi duy nhất trong cũ giới có thể sử dụng để đi lại giữa các cõi giới khác nhau. Is this it? It's so dark. This temple has been asleep, underwater for almost 150 winters. It needs only the light of the Bifrost to reawaken. Nói thêm một chút về cũ giới, thì thế giới trong thần thoại Bắc Âu thuở sơ khai chưa hề có khái niệm này. Mãi cho đến khi thủy tổ của người khổng lồ là Ymir bị hậu duệ của mình là Odin giết, thì thân xác của ông mới tạo ra trời, đất, biển cả và vũ trụ của chính thế giới. Các cõi giới bao gồm Niflheim, sườn giới, ngọn nguồn của mọi con sông và được canh giữ với con rồng Nidhogg. Muspelheim, hỏa giới, nhà của chính tên quỷ lửa được cai trị bởi Surtur hùng mạnh. Asgard, thần giới, nhà của các thần Aesir, được cai trị bởi cha của muôn loài, Odin the All-Father. Midgard, nhân giới của loài người, nơi mà hậu nhân cuối cùng của tộc khổng lồ là con đại xà Jormungand đang trú ngụ. Jotunheim, thế giới của tộc khổng lồ bằng giá Jotnar, một bộ tộc hiền lành gần như bị diệt chủng bởi tộc Aesir và đã tự khóa mình với thế giới. Vanaheim, thế giới của các thần Vanir, các bậc thầy phép thuật, kẻ thù gai mắt của tộc Aesir. Alfheim, thế giới của ánh sáng, thế giới của ma thuật và lợi ép. Svartalfheim, thế giới của người lùn, các bậc thầy của nghề thủ công, đặc biệt là rèn đúc. Và cuối cùng là Helheim, thế giới của cái chết, được cai trị bởi Hel, tử thần đáng sợ nhất Bắc Âu. Và theo thần thoại thì mụ này là con của Loki. Và cả chính thế giới được kết nối với nhau bởi cây tân bê Yggdrasil, hay còn gọi là cây thế giới. Căn phòng dịch chuyển này được nối với một trong những cái rễ của cây, và bằng cách sử dụng chìa khóa Bifrost, Kratos có thể di chuyển cây cầu của ngôi đền kết nối với cổng Alfheim để dịch chuyển họ đến Alfheim. Place the Bifrost there. What now? Give it a moment. The temple needs time to wake up from its long slumber. Every realm has a travel room that unlocks the bridge to that realm. I'm giving you the one for Alfheim. Now you can lock in your destination. We're ready. Remember to take the Bifrost. You don't want to lose that. Now the realm travel bridge will align, and the realm between realms. It didn't work. We're still here. Follow me. The Bifrost is dark. Welcome to Alfheim, gentlemen. Think you can spot the light? I can barely see it. Something's wrong. See that column of light on the horizon? It's housed in the heart of a ring temple. We'll find Khi họ đến nơi, đột nhiên nữ phù thủy bị hút trở lại Midgard. Nhưng cô đã kịp hướng dẫn Kratos sử dụng chìa Bifrost để lấy ánh sáng của Alfheim. To restore the Bifrost magic, you must step into the light, but be very careful not to get caught. Cuộc hành trình mới này của anh Chọc liên tiếp xuất hiện những câu hỏi.
Nữ phù thủy bí ẩn là ai? Tại sao tên xăm mình kia lại biết đến anh mà săn đuổi hai cha con? Liệu Faye có đang giấu anh điều gì khi yêu cầu anh thực hiện chuyến đi này không? Và quan trọng hơn là liệu anh có thể nuôi dạy Arceus thoát khỏi vết xe đổ của mình, thoát khỏi vòng lặp tương tàn của gia đình anh hay không? Anh em hãy cùng chờ xem tập sau tại Maximon Channel nhé. Careful, boy. Đừng quên like và subscribe cho Maximon để có thể theo dõi video sớm nhất nhé. Hẹn gặp lại anh em ở video sau.